Trước tiên là giới thiệu về mình đi em mời em. Em là Nguyễn Duy Tùng, năm nay em 24 tuổi ạ. Em là Tạ Thị Ngọc Anh, năm nay em 23 tuổi. Các em đến từ đâu? Em đi từ Hà Nội luôn ạ. Nhưng Không chồng quê em luôn. ở quê Thanh Hóa. Như vậy là các bạn từ Hà Nội vào đây luôn. Vâng. Đi bằng máy bay hay là đi bằng gì? Em đi bằng ô tô ạ. Đi bằng ô tô. Vâng. Vâng. Thì thay mặt cho những người làm chương trình Vợ Chồng Son, cảm ơn hai bạn đã đến tham dự chương trình này. Rồi, anh hỏi nè, hai em là quen nhau trong trường hợp nào? Lúc đó em chuyển đến xóm trọ của chồng em. Em ấn tượng với cô ấy là tóc ngắn như hồi đấy cũng như bây giờ này. Nhìn như con trai ấy, cũng cá tính, xong rồi chơi quen cũng thấy sòng phẳng. Sòng phẳng có nghĩa là ăn em ăn mang là quá chia nhiều đều. trả tiền em Vâng. đúng không? Không, em để chồng em trả tiền. Nhưng xong mà về nhà thì em cô ấy mới- về đòi chia đều. Vâng, tại vì Về em thanh nghĩ toán là lại với chồng em em đi. lúc đó mới là sinh viên thôi, thì không đi làm ấy, thì không có điều kiện kinh tế. Và mình nghĩ thế là mình cứ lẳng lặng mình nhét tiền và mình đưa thôi. Nhưng mà thực ra lúc đó là em đã để ý cô này rồi đúng không? Vâng, em là cô gái nào cá tính em thích lắm. Rồi đến bao lâu thì em mới chính thức là cưa được cô này? Vợ em là vợ em cưa em. Cái hồi đó ở bên cạnh là em cũng để ý là thấy chăm học lắm. Thấy sáng nào cũng 5 giờ sáng trong đèn lên để học ấy. Em thấy học bách khoa mà học cũng giỏi thì 3 năm mới đỗ bách khoa em cua cái lấy vợ. Năm thứ ba ra là hốt luôn. Không học năm đầu tiên có nghĩa thi 3 năm mới Em đỗ thi bách ba khoa. năm mới đỗ bách khoa. Sao chọn ra học trường đời luôn. Lúc yêu nhau có gì thuận lợi không hay là khó khăn? Quen nhau tháng rưỡi thì biết là cô ấy dính bầu. Cái thời gian đó là khó khăn nhất bởi vì là hai gia đình ngăn cản. Nói Em chung chưa có điều là kiện. chống chế vậy thôi. Với gạ em là thôi bây giờ em bỏ con đi. Anh học xong thì anh cưới em về rồi bọn mình làm nước khác. Và em mới thấy sở khanh quá. Nhà em nghĩ không, con mình nuôi mà mắc mớ thì không yêu thôi. Cô ấy quyết tâm lắm. Em Cô ấy cũng quyết tâm, thế là em bảo là không thể ra đi một cách dễ dàng và đơn giản như vậy được. Và em mới tính là em nhắn chồng cái tin, sau em lên cầu em để cái xe ở đấy. Xong rồi bỏ đi. Nghi binh. Sao em tính đi nơi khác sống à, cho lão này hối hận cả đời luôn. Em đi, em bỏ xe lên cầu, em đi đến cuối cầu em tiếc cái xe quá. Rồi Chiếc xe sợ người ta dắt đi đúng không? ra em chạy lại quay qua xe không còn. Về, em bảo thôi về nói ba mặt một lời xong rồi bỏ đi cũng được, mắc mớ thì bỏ xe. Em về nhà thì em mở cái cửa ra em nhìn thấy một vũng máu. Lúc đấy thì em biết là vợ em không tự tử đâu, vì bản tính cô ấy em cũng hiểu. Em, đấy là em dọa anh đúng không? Anh dọa cái. Em mua có 5.000 tiết lợn thôi mà không nói nhiều ấy. Trời ơi! Trời ơi! Coi như là Cái gì đâu mà hai vợ chồng đấu trí với nhau. vỏ quýt dày đó, vỏ quýt dày có móng tay nhọn đó. Rồi, Em mua xong là em giải từ giữa nhà ra đến chỗ nhà vệ sinh, không hết em đổ hết vào đấy. Xong là em còn lấy tăm em chấm lên xong viết chữ là hai mẹ con em sống khỏe nhé, kiểu như thế. Như là mình cắt tay rồi ấy. Xong là em còn thừa em đổ hết vào trong nhà vệ sinh đấy. Xong là em đi chơi điện tử. Đấy. trời ơi! Em mở cửa về nhìn thấy máu ấy, em tái xanh mặt. Sợ em đi vào nhà vệ sinh ấy nhưng mà bị bại lộ. Chị biết bại lộ sao? Vì em nhìn thấy có tại sao lại có cả mỡ ở đây. Em mới bảo là thôi em biết cả rồi, đi về nhà đi. Để cái hai đứa ôm nhau khóc tu. Vậy bảo là thôi anh bảo lưu học để hai đứa cưới nhau rồi về ở với nhau. Nhưng mà lúc đó sợ lắm, không dám nói với bố mẹ đâu, chỉ là cứ ở với nhau vậy thôi. Về sau chồng em mới về quê ăn trộm sổ hộ khẩu của bố mẹ. Thì bọn em đi đăng Sự ký. cầm này nó nhiều chuyện thú vị quá. Sau là ăn trộm sổ hộ khẩu của mẹ xong đi đăng ký kết hôn. Thì bà cũng giận, bà không chu cấp gì hết. Thế là bọn em phải tự thân vận động. Lúc đầu thời gian cũng khó khăn lắm. Nói chung là em công việc không ổn định, mà chồng em thì mới đi học xong thì thôi học, thì đi làm bốc vác chợ Đồng Xuân á. Lúc đó Còn thì nhiều gia cái đình khó khăn. em sao? Về sau thì em có nói thì với mẹ em thì Lúc đó là gần đẻ. lúc đó gần sinh rồi. Thì chỉ có mẹ em nói là sinh xong làm đám cưới. Nhưng mà sinh xong thì đợi con nó lớn đã thì làm. Thế là nó chưa có lớn làm đến nữa.
Có nghĩa là Bây giờ em 2 đứa rồi. bây giờ 2 đứa mà cái đứa lớn thì được mấy tuổi? Được hơn 3 tuổi. Đứa đứa nhỏ thì được Được hơn 1 tuổi. hơn 1 tuổi. Hai em cho tới giờ vẫn chưa đám cưới. chưa Đăng ký nhưng kết mà hôn đến rồi. chương trình đây là lần đầu tiên em được mặc váy cưới luôn. Vâng. Và đó nhiều khi đó cũng là một cái lý do mà để em tham gia chương trình đúng không? Thôi thì bây giờ trước khi các em đám cưới Dạ. thì bây giờ anh xin thay mặt chương trình sẽ tặng cho em một món quà, một bộ ảnh cưới chụp ở tại sân khấu vợ chồng son. Em cảm ơn Được chương không? trình ạ. Vâng. Sau khi cưới về thì đã có 2 mặt con rồi. Ủa chú ơi, ủa mà đâu cưới đâu đúng không? Là đăng ký hôn thú thôi. Rồi có nghĩa là tụi em đã ở với nhau là bao lâu rồi? Cũng được 4 năm rồi đó. 4 năm. Vâng. Vậy chồng em có tật xấu gì không? Nhiều lắm anh. Có cái tật là cứ có cái đầu gì mới là rất là xí sớm. Xí sớm là sao? Ví dụ như là đợt đó là rộ lên cái mốt mà chổi lau nhà 360 độ đó anh. Em cũng mua một cái về xong à ông ấy trong lau nhà hẳn lên, cảm tưởng như kiểu chỉ có một hạt bụi rơi xuống đất cái là chạy ra như kiểu siêu nhân đấy. Nhờ về sau á, có nhờ vào mỏi mồm cũng chưa chắc là lau đâu. Nghĩa là đam mê của lạ. Đó cả thèm chóng chán hay là xí sến á. Cái này thì hai vợ chồng cùng mắc có đồ chơi các thứ gì của con á. Ví dụ như là mua bộ xếp hình chẳng hạn, bố mẹ giặt hết hai thằng con ra bên. Bố mẹ tự lắc lấy. Là hai chồng em hả? Dành đồ chơi của Trời con. ơi, dành đồ chơi của con nhỏ. Xếp thành tòa lâu đài rồi, xong tụi nó lao ra, tụi nó phá, xong bắt chưa úp mặt vào tường. Để bố mẹ chơi xếp hình. Trời, bây giờ tôi không biết nhà đó có người lớn không hay là nhà nó bận lắm. Có, bố em bảo là 4 đứa trẻ con. 4 đứa học mẫu giáo. Nghĩa là bây giờ tụi em đang ở bên gia đình vợ. Không, Không bọn ạ. em thì Ở ở với riêng cả nhưng mà bố vợ cũng ra ở cùng để ông giúp em đỡ trong công việc với trong gia đình Trông, trông cháu nữa. các cháu. Tức có nghĩa là trước đây thì hai bên gia đình là không đồng ý. Bây À, giờ thôi, bây nhưng bây giờ giờ thì thì là cũng xuôi rồi. Bây giờ xui rồi đúng không? Vâng, đến chương trình này là cũng chia chắc xong ông nội ông ngoại một đứa, bà nội đứa. Chát xong rồi hả? Xong là gửi xong rồi đó. Thế là bố Coi mẹ đi như- chơi tít thôi. Anh chị lần này đi là coi như là tuần trăng mật đấy. Vâng. Đấy, trăng mật xong rồi về lại phát thứ 3. Hả? Chưa kịp cưới Hả? là đứa thứ 3. Em muốn gì không? Không, đến lượt em nói xấu rồi nhỉ? Tới em thì coi. Đấy, bắt đầu. đấy nó xấu rồi. Rồi dành luôn. Cha. Thôi. Em phải ngồi em hiên ngang Vâng. luôn nha. Vợ Với em lại thì là không được nhìn xuống dưới, phải Vâng. nhìn lên chút xíu chứ. Nhìn Em- dưới chắc là em sợ bị vợ đánh đúng không? vợ em thì thuộc là dạng vợ yêu tinh ấy. Lưu trong điện thoại vậy luôn. Cô ấy yêu tinh ở chỗ là hồi xưa bọn em còn trẻ ấy, còn cãi nhau nhiều ấy, cãi là đánh nhau ấy, mà đánh nhau vì ví dụ như là ở đây đúng không? Bình thường đánh nhau em mà tát với một cái là nguyên cái bàn này vào đầu em này, không xong đến ghế này 4 cái ghế này bay theo. Ôi ôi. Trời Đấy, ơi. cái trường Hồng Kông ấy. Vâng, cô ấy không nhịn em đâu. Hèn gì là gọi là yêu tinh. Xong rồi là cãi nhau hồi đầu thì em cũng cậy ông ra trưởng kiểu thôi cô cút về nhà cô đây, cút đi. Xong là cô ấy cũng thôi lúc đấy thế thì thôi cô nhịn, cũng không biết nói gì. Xong là được 2-3 lần sau thì cô đuổi thôi anh cút đi, anh đàn ông con trai anh cút đi. Xong bảo mình cũng nghĩ mình đàn ông con trai đi đâu chả được, thế là em tức em cũng đi. Cô ấy đi nhá, cho em là hôm thì đi bằng túi bóng đen này, đựng quần áo ấy, hôm thì bao tải dứa này, hôm nhục nhất là túi cám con cò, Cám con cò. cho quần áo ở đấy. Cái hôm mà em ra quán net xong thằng trong quán net đêm nó nhìn thấy em nó chán quá bảo anh lại bị đuổi à? Mà sao anh bị đuổi nhiều ấy, bảo anh làm em sợ xong không lấy vợ đâu. Em chia tài sản cho 20.000, 50.000. Mỗi lần đi chỉ cho 20.000 với 50.000 thôi. Ra ngồi quán net này hết đêm là về. Có hôm một tuyên bố to lắm bảo là hôm nay tôi mà đi á, tôi về tôi làm chó nhà cô luôn đấy, kiểu đấy. Thế là hôm sáng sau về thật. Nhưng mà đúng là thiếu nước vợ em thấy thì cũng Nói chung em không nói gì đâu. Rồi. Em chỉ bảo là đứa nào hôm qua nhận làm con gì thôi. Rồi quả đấy chỉ vừa tức vừa ức rồi thôi. Em làm em cắn em phát rồi bảo chó nó biết cắn đấy. Không biết. Rồi sao nữa, còn gì Xong xấu rồi không? vợ em hay đọc báo mà bị ảnh hưởng lắm, toàn đọc báo toàn đọc những cái tin nào hot kiểu như là chồng cắm sừng vợ rồi là các kiểu bồ bịch các kiểu lăng nhăng với ông chồng ấy. Xong rồi cứ đêm mà đang ngủ ấy tầm cỡ 1-2 giờ sáng mà em ăn vải bình thường, đang đêm ngủ vậy bốp anh đồ sở thanh khốn nạn các kiểu đủ hết. Không phải ăn vả đâu.
cùi chỏ lên Cùi gối. chỏ lên gối rồi bắt đầu cào cấu. Coi như em bị mộng mị đấy phải không? Đọc báo xong rồi Nhưng đi nói vào chung giấc là ngủ. lúc mơ xong dậy tức lắm. Nhìn nó nằm bên cạnh ngáy o, trong khi mình mồ hôi thì ra đầm đìa cơn ác mộng thế. Đánh. Và mơ em cặp Không bồ lưng ấy, luôn. kiểu ấy đấy. Xong là cái thằng trong mơ thì sướng mà cái thằng ngoài đời mới khổ thôi. Vợ em mà hôm mà xem cái lần theo dấu vết với lại là tự nhiên đọc báo hình sự ấy, xong là nửa đêm gọi dậy bảo anh à, chồng có thể không có nhưng mà chó em phải nuôi một con. Sao lại được? Em thấy nhá, sau này anh mà đi cặp bồ cặp bịch nhá, em nuôi con chó nhá, đánh hơi nhá, anh đi với con nào, ngủ ở đâu, nhà nó thế nào, em biết được hết. Ôi lần đấy em bái phục vợ em lắm, bảo cào kiến. Này là sư tổ của ghen luôn rồi. Rồi vậy giờ sao? Vậy giờ có gì muốn thay đổi với nhau không? Chắc không quá đúng không? Cứ vậy đi hả? Ấy. Bây giờ cho em nói trước đó. Em chỉ muốn ông ấy chăm lên thôi, bởi vì nhờ vả cái gì ấy là y rằng khó lắm. Đợt đang ngồi nói chuyện là líu la líu lô luôn. Thế này em bảo anh ơi con nó ị kìa. Xong rồi quay ra ấy, chồng mình nhắm mắt này thở không sao thở mạnh. Không thở mạnh luôn. Đến lúc anh ơi con ị kìa. Ơi anh buồn ngủ lắm em rồi. Rồi em thay tạ các thứ xong cái đã thấy ngồi ngay ngắn này, bật máy tính lên. Trốn tránh trách nhiệm. Trốn tránh trách nhiệm. Đến chương trình này Mà mỗi lần vậy là dạ. có xử không? Nói chung là em có nhiều cách để xử lắm. Em không biết các bà vợ khác như có chồng đi chơi game thì như thế nào. Nhưng mà nhà em thì anh được chơi điện tử thì cũng phải mất cái gì đấy. Cô ấy bắt em làm nhiều lắm, ví dụ nhá, rửa bát này, giặt quần áo này, rồi bắt đầu quét nhà các kiểu ấy. Rồi xong mới được chơi một Xong cái mới được game. chơi. Đâu vừa chơi vừa phải du con ngủ này, đẩy võng cho con này. Đấy, xong là ông ấy buộc cái dây vào võng, cái xong là vừa chơi vừa Buộc cái dây vào chân nữa, xong là vừa chơi vừa chân đầy. nữa, xong rồi vừa chơi vừa Trời ơi. Dữ luôn. sảng sẩy. Hãy nói nghe nè, ở Dạ. nhà thì ai là người nắm nguồn kinh tế? Cái là làm nhiêu tiền là đưa cho vợ hết. Nói chung Không, bọn là em là kinh doanh, bọn em cùng làm chung, cùng mở chung tất cả. không đều. phải đâu. Nói chung là mặc dù em nắm tiền đấy, nhưng mà tiền trong túi em hay bị đó lại là nhiều khi có những khoản mà nó lọt ra ngoài ví của mình mà mình không biết á. Có nghĩa là ngày xưa thì sau cái thời gian mà chồng em làm bốc vác ấy, thì bọn em có mở ra bán gọi là sạp ở chợ đêm á. Thì hai đứa đi bán nhau, thì cũng có hôm nào ông này đi bán về thì đưa bao nhiêu thì biết bấy nhiêu thôi. Ông này thì ông ham điện tử, đợt đấy là chưa có máy ở nhà đâu. Ông này ông hay giấu tiền lắm, giấu lung ta lung tung luôn. Em nói chị nhá, ví dụ như là cái bình nước 20 lít này đang uống rồi nè, ông ấy giấu ở dưới cái bình 20 lít đó. Đã đúng hôm em hết nước mà em nhấc cái bình lên, em rót nước ra uống, cái nhấc lên nhìn thấy tiền mà. Trời bất kinh gian. Rồi sao nữa? Em không nói gì hết. Tiền đi thôi. Đấy, có mấy chục thôi nhưng mà em đi tìm cả buổi chả thấy bực thế, không biết mình giấu ở đâu. Vậy đó. Sau đó là ông ấy lại tìm cách giấu ở chỗ khác nữa. Thế là ông ấy xung phong là gấp quần áo. Gấp quần áo nhiều sinh nhi bình thường làm gì nhờ vả còn mỏi mồm lấy đâu gấp quần áo hộ mình vậy. Thế là mùa đông thì giấu quần áo mùa hè giấu quần áo mùa đông. Vậy đó, thì em lục luôn. Xong có hôm thì ông nhét dưới gối. Đúng hôm đấy thằng cu chớ ra, vậy là moi hết tất cả gối ra đi giặt. Thấy tiền trong đó. Lại im ỉm cứ nói gì hết. Lại cất đi. Đút túi bà. Về cứ thấy lúc nào cũng trong tình trạng giống như kiểu là cún đi đánh hơi Giờ không dám hỏi, về vẫn im bặt luôn. Bây giờ thì em có biết là vợ em lấy mấy cái tiền đó không? Không, em hồi xưa rồi xong cô ấy thấy em tìm một thời gian này thấy cũng mất công quá cũng nói mà cũng kể thì em cũng biết cũng xấu hổ và rút kinh nghiệm giống các kín hơn thôi. Bây giờ kín hơn đúng không? Giấu chỗ khác kín hơn thôi. Bây giờ giấu chỗ nào kín thì nói anh nghe đi. Thôi. Rồi bây giờ em muốn chồng em thay đổi điều gì nữa? Em thấy cái tật xí sớn á nó nặng lắm. Mua cho đôi giày mà nửa đêm mốt cởi trần mà còn đùi đi giày mới. Tức là em không muốn chồng em xí sớn phải không? Không. Hay là vẫn thích? Nói chung là xí sớn thì cũng làm gì đâu, em cầm tiền mà. Đó, bây giờ hỏi em vợ muốn chồng thay đổi cái gì? Thực ra trước cái chương trình này xảy ra thì bởi vì nhà em cũng có trải qua một chút sóng gió, là lúc bọn em cũng đang làm ăn được á thì không quản lý được thì cũng thua lỗ.
thì cũng đã thấy ông ấy là cũng bớt chơi game đi rồi. Lúc đó thì em cũng nghĩ là đăng ký chương trình là để cho chồng mình bớt chơi game, nhưng thực sự là sau cái khoảng thời gian mà kinh tế gia đình nó gặp chuyện á, thì là cũng thấy ông ấy thay đổi rất là nhiều, giúp đỡ vợ con rồi. Nói chung là cũng nói là soái ca ngôn tình đó. Phấn đấu trở thành một soái ca rồi đó. Nhưng mà đến bây giờ, đến hôm nay tham dự chương trình là em nghĩ là hai vợ chồng đến đây là chia sẻ và em được mặc áo cô dâu. Bây giờ thì gia đình nó cũng ổn định rồi, hai đứa thì vượt qua được khủng hoảng đấy rồi. Và chỉ nghĩ là sau này dù có sóng gió nữa thì nghĩ đến cái quãng thời gian mà đã từng khó khăn đã vượt qua được, thì bây giờ nhìn lại thì mình không cảm thấy sợ hãi nữa, mà mình chỉ bước tiếp thôi. Thực ra là với cặp vợ chồng này á, là đây là một cặp vợ chồng đầu tiên Đặc biệt á. mà chương trình cũng như là bản thân anh chị thấy rất là đặc biệt. Có nghĩa là đúng nghĩa là chia sẻ về cái cuộc sống của tụi em, và anh chị là nghe là chính, có nghĩa là nghe và cảm nhận. Và chị chúc tụi em giống như cái điều tụi em mong ước, có nghĩa là vượt qua tất cả khó khăn rồi, lấy đó làm kinh nghiệm và bước tiếp, không sợ hãi bất cứ một điều gì nữa. Cảm ơn hai em. Nói chung là hồi đi học em rất nhát gái. Em cua anh đó chị, nếu mà giờ quay lại là cưới, còn không thôi.